Xin chào các bạn. Hôm nay mình, giới thiệu với các bạn về công cụ ma thuật trong việc chỉnh sửa ảnh trong, Canva. Ngoài cái khả năng, sáng tạo video hay là thiết kế tự động trong cái phần của Magic Studio của Canva. Với cái phần này, anh em cũng lưu ý là để mà sử dụng hết các tính năng ma thuật của Canva thì các bạn cần thiết lập cái ngôn ngữ và cái giao diện sử dụng là tiếng Anh. Và với cái bản Canva miễn phí hay là Canva Edu cho học sinh thì cũng sẽ không sử dụng được đầy đủ hết các cái tính năng của công cụ sửa ảnh ma thuật này. Với các công cụ sửa ảnh của ma thuật Canva thì các bạn có thể sửa ảnh trong vài phút, đấy, so với việc là nếu mà sử dụng cái phần mềm thông thường khác như Photoshop các bạn phải mất hàng tiếng đồng hồ. Đúng là cái công cụ này quá tiện lợi cho anh em, đặc biệt là với các anh em không chuyên về xử lý hình ảnh. Thì, bây giờ mình sẽ giới thiệu với các bạn thấy được cái sức mạnh của các cái công cụ ma thuật trong Canva để sửa ảnh. Để bắt đầu thì chúng ta cũng xuất phát từ cái trang chủ của canva.com. Chúng ta sẽ vào Project để mở cái file ảnh. Ở đây mình đã chuẩn bị cái file ảnh, để hướng dẫn anh em. Chúng ta thực hiện vào tìm cái file ảnh, chúng ta sẽ chọn vào file ảnh và mở. Đây là cái file ảnh mình đã chuẩn bị. Cái công cụ đầu tiên mà mình giới thiệu với anh em đó là công cụ GrabText. Công cụ này sẽ giúp cho anh em là tách chữ ra một cách thông minh từ cái ảnh mà đã có và giúp chúng ta có thể chỉnh sửa chữ một cách, rất là dễ dàng. Trước tiên chúng ta kích chuột vào hình ảnh. Chúng ta bấm vào nút Edit Photo. Đây, chúng ta có thể nhìn thấy đây là các cái công cụ ma thuật của Canva để chỉnh sửa ảnh. Chúng ta bấm vào nút Grab Text. Canva sẽ tự động nhận diện phần chữ của cho chúng ta. Bây giờ chúng ta có thể là bấm vào chọn chữ và tùy chỉnh, sửa chữa, nội dung của chữ, đấy, cũng như thay đổi phông, đấy. Chúng ta tiến hành, thay đổi cả màu chữ, đấy. Và chúng ta đã được kết quả, chúng ta có thể so sánh với ban đầu. Tiếp theo là cái ví dụ thứ hai. Cái phần chữ này thì là chữ viết tay, các bạn có thể nhìn thấy. Thì ta cũng bấm chọn vào hình ảnh, ta bấm Edit Photo và chúng ta bấm vào Grab Text và chờ Canva xử lý hình ảnh trong giây lát. Canva đã xử lý xong, đã nhận diện xong phần chữ, giờ ta có thể chọn chữ để chỉnh sửa nội dung. Các bạn nhập nội dung text một cách tùy ý vào đây. Chúng ta có thể thay đổi được kích thước, phông chữ, thay đổi màu chữ. Đấy, chúng ta đã có thể thay đổi. Và tiếp theo, chúng ta là mình sẽ giới thiệu cái công cụ Magic Graph. Cái công cụ này sẽ giúp cho các bạn là chọn nhanh cái đối tượng, các vùng ảnh cần chỉnh sửa một cách rất là chính xác. Đầu tiên thì ta cũng chọn ảnh, sau đó cho bấm vào Edit Photo, chúng ta bấm vào ở nút Magic Graph và Canva sẽ xử lý một cách lập tức, ngay tức thì. Và chúng ta sẽ di chuyển đối tượng trong ảnh đến cái nơi mà chúng ta mong muốn. Ví dụ ta di chuyển hai các bạn nhỏ này lên vị trí ở bậc bên trên cùng. Ta thu phóng cho kích thước hợp lý. Chúng ta đặt vị trí cuối cùng ở đây. Và các bạn có thể xem lại cái ảnh gốc và cái ảnh mới. Thật tuyệt vời phải không? Quá dễ dàng. Và tiếp theo là cùng với công cụ này chúng ta sẽ di chuyển đối tượng ở đây là hai con cừu sang cái vị trí mà chúng ta mong muốn chẳng hạn. Chúng ta cũng chọn ảnh và cũng bấm vào Edit Photo, sau đó chọn vào Magic Graph và chờ Canva xử lý rất nhanh.
Canva đã xử lý xong, giờ chúng ta có thể thu phóng và di chuyển cái đối tượng, hai con cừu này về cái vị trí chúng ta mong muốn. OK, như vậy chúng ta đã xử lý xong ở cái công cụ này. Tiếp theo, mình sẽ giới thiệu công cụ ma thuật, đó là Graph Edit. Công cụ này sẽ giúp cho các bạn, là có thể thêm hay là thay thế một cái vật thể rất là thông minh. Ví dụ là mình lấy cái con chim bói cá, ví dụ ta muốn thêm cái con cá vào cái mỏ con cá này, con chim này, thì ta sẽ chọn ảnh, bấm vào Edit Photo và chọn vào Magic Edit. Canva sẽ hiện cửa sổ để chúng ta có thể vẽ vùng cần thêm chỉnh sửa. Chúng ta điều chỉnh cái kích thước của chổi vẽ, chúng ta thực hiện vẽ, vị trí cái con chim ở nằm ngang, cái mỏ con cá. Khi đó Canva sẽ hiện lên cửa sổ, chúng ta có thể bấm vào nút Continue. Và tại đây chúng ta sẽ nhập cái mô tả cái đối tượng cần thêm, cần chỉnh sửa. Ở đây ta nhập con cá nhỏ ở đây. Chúng ta di chuột xuống dưới và bấm vào nút Generate và chờ Canva xử lý đưa chúng ta cái đề xuất cho chúng ta. Trong nháy mắt, Canva đã đề xuất lần 1 cho chúng ta. Chúng ta xem và không có cái lựa chọn nào phù hợp thì chúng ta sẽ bấm vào nút Generate tiếp để Canva tạo ra các kết quả khác. Ta ấn vào Generate New Detail và đợi Canva xử lý lần 2. Đến đây thì chúng ta tìm được cái kết quả phù hợp. Ví dụ đây, ta bấm vào chọn hình ảnh và bấm nút Done. Chúng ta thấy kết quả quá là mỹ mãn. Như vậy thật tuyệt vời. Các bạn có thể xem và so sánh với hình ảnh ban đầu. Đúng như mong muốn của chúng ta. Cũng tương tự, tiếp theo mình cũng lấy một cái hình ảnh là cái đĩa bánh, ở đây, thì mình sẽ chuyển đổi cái đĩa này thành cái đĩa bánh pizza. Thì, trước tiên ta cũng chọn ảnh, chọn vào Edit Photo. Chúng ta bấm vào nút Magic Edit. Sau đó tôi dùng chổi cọ, chúng ta tô toàn bộ cái vùng đối tượng cần thay thế, cần chỉnh sửa. Nhớ bấm chuột trái và giữ chuột cho đến khi chúng ta xong thì chúng ta nhả chuột trái. Khi đó Canva sẽ hiện cái nút, chúng ta bấm vào nút Continue. Và chúng ta tương tự chúng ta sẽ nhập cái phần mô tả để thay thế, chúng ta bấm vào, chúng ta chọn nhập pizza và bấm vào nút Generate. Chúng ta đợi Canva xử lý thay thế chúng ta. Trong nháy mắt Canva đã thay thế hoàn hảo đĩa bánh thành đĩa pizza cho chúng ta. Quá tuyệt vời! Kết quả đạt chúng ta bấm vào nút Done. Và bây giờ chúng ta đánh giá kết quả. Tiếp theo chúng ta chuyển sang một cái ví dụ nữa, để sử dụng cái công cụ Magic Expand. Cái công cụ này giúp cho các bạn mở rộng hình nền của hình ảnh một cách tự nhiên và chuyên nghiệp nhất. Đây, ví dụ là các cái vùng hai bên cái hình ảnh này chúng ta cần phải mở rộng nền. Thì chúng ta cũng bấm vào chọn hình ảnh và bấm vào Edit Photo. Chúng chọn vào Magic Expand. Sau đó chúng ta đi tìm, lựa chọn cái kích thước ảnh, mong muốn chúng ta cần chuyển sang. Ví dụ ta chọn, ảnh ngang là 16x9 và bấm vào nút Magic Expand. Chúng ta đợi Canva mở rộng nền cho hình ảnh của chúng ta. Canva cũng đã đề xuất một số cái hình ảnh để chúng ta lựa chọn. Chúng ta chọn hình ảnh và ví dụ đây ta chọn hình ảnh này.
Với có một cái vật thể không mong muốn xuất hiện, chúng ta bấm vào nút Done để chọn hình ảnh. Bây giờ để được cái hình ảnh mong muốn, ta muốn xóa cái đối tượng không mong muốn trong hình ảnh này thì chúng ta cũng chọn ảnh và bấm vào nút Edit Photo và chọn đến Magic Eraser ở đây. Cái công cụ này sẽ xóa một cái đối tượng chúng ta tô lên cách rất là thông minh. Thì chúng ta cũng chọn cái chổi và chúng ta tô vẽ cái vùng cái đối tượng chúng ta cần xóa. Chúng ta nhấn và giữ chuột trái trong quá trình vẽ. Và sau khi chúng ta buông chuột thì Canva sẽ tự động xử lý cho chúng ta. Chúng ta đợi trong vài giây để Canva xử lý. Và Canva đã xử lý lần 1 cho chúng ta. Tuy nhiên, hình ảnh còn một số vùng được xử lý chưa được như mong muốn, chúng ta sẽ tiếp tục dùng chuột trái, chúng ta lại tô tiếp một lần nữa. Và tiếp tục để Canva xử lý lần 2 cho chúng ta. Ta buông chuột, Canva sẽ xử lý. Giờ thì Canva đã xử lý một cách như ý đồ của chúng ta. Các bạn thấy chưa? Kết quả thật tuyệt vời, không khác gì Photoshop. Quá nhanh. Và tiếp theo cũng là cái tình huống mình cũng xử lý nữa là ví dụ là chúng ta muốn xóa một cái vài cây cỏ đang chắn trước con gấu ở đây trên hình ảnh. Thì chúng ta cũng sử dụng cái công cụ Magic Eraser. Chúng ta chọn ảnh, chúng ta cũng bấm vào Edit Photo và làm tương tự, chúng ta bấm vào Magic Eraser và chúng ta tiến hành tô cái vùng chúng ta cần xóa. Canva sẽ sử dụng AI để nhận biết được chúng ta cần xóa và cần thay thế những cái gì. Chúng ta nhớ bấm chuột trái và giữ trong quá trình tô. Sau khi chúng ta nhả chuột xong, chúng ta nhả chuột thì Canva sẽ tự động xử lý xóa và thay thế nền hình ảnh cho chúng ta một cách rất là thông minh. Đó, kết quả chúng ta đã có ngay, rất nhanh, tuyệt vời. Nếu một vài điểm nào đó chưa được thì chúng ta lại tô tiếp và Canva sẽ tiếp tục xử lý cho chúng ta đến lúc mà chúng ta được kết quả hoàn hảo như đây. Quá nhanh, quá đẹp. Và một cái công cụ rất là quen thuộc với mọi người đã rất là từ lâu, đó là cái công cụ xóa nền của Canva, đó là công cụ Background Remover. Công cụ này sẽ giúp chúng ta tách cái nền của hình ảnh ra một cách nhanh chóng. Chúng ta bấm chọn vào hình ảnh, bấm vào Edit Photo và bấm vào Background Remover. Và Canva AI sẽ tiến hành xóa nền ảnh chúng ta ngay tức thì. Và đây là kết quả của Canva. Ok, bây giờ là công cụ cuối cùng mình sẽ giới thiệu với anh em, đó là công cụ biến văn bản thành hình ảnh AI trong Canva. Cái công cụ này thì nó đã có từ lâu và anh em đã quen sử dụng Canva thì đã quá quen thuộc. Còn đối với anh em mới sử dụng thì cái phần này rất là hữu ích cho anh em mới sử dụng Canva để biết sử dụng các tính năng của cái phần này. Thì để bắt đầu chúng ta cũng từ trang chủ canva.com chúng ta vào, ví dụ là vào Create Design đây, tạo một cái thiết kế mới. Ví dụ ta chọn vào ảnh thú nhỏ của YouTube, tức là YouTube Timeline. YouTube sẽ tạo trang trắng cho chúng ta. Để tìm cái công cụ biến hình ảnh biến văn bản thành
hình ảnh AI thì chúng ta sẽ tìm đến công cụ là có tên là Magic Media. Đây, nó nằm ở đây. Nếu trong trường hợp các bạn không có ở bên thành bên trái thì chúng ta sẽ tìm đến phần App. Chúng ta tìm đến Your App và chúng ta tìm đến Magic Media ở đây. Chúng ta bấm vào. Để sử dụng công cụ này thì chúng ta sẽ có 3 phần chính. Thứ nhất là chúng ta nhập phần mô tả để tạo hình ảnh. Thứ hai là chọn cái phong cách hình ảnh, kiểu hình ảnh, style. Cái thứ ba là chúng ta chọn về cái tỷ lệ khung hình cũng như là kích thước của nó. Ok, thế bắt đầu chúng ta sẽ nhập phần mô tả đây. Ở phần mô tả thì chúng ta có thể xem một số cái cú pháp mặc định đã sẵn có trong Canva. Chúng ta có thể xem ở đây. Ví dụ bây giờ mình sử dụng tiếng Việt đây. Mình nhập nội dung ở đây. Đây, hai nữ sinh châu Á đứng trên sân trường, cây phong đỏ, da trắng, mặt rõ nét, ánh sáng tự nhiên tốt. Đấy, chẳng hạn. Hai, chúng ta chọn về kiểu hình ảnh, photo. Cái thứ ba là chọn về tỷ lệ khung hình, ví dụ landscape 16:9. Ok, sau khi thiết lập các thông số xong, tạo ảnh xong, chúng ta bấm vào nút Create Your Image. Chúng ta bấm vào đây. Chúng ta chờ Canva xử lý tạo hình ảnh AI cho chúng ta. Ok, như vậy Canva đã tạo ra một số cái hình ảnh AI cho chúng ta để lựa chọn. Bây giờ ta thấy cái hình ảnh nào có chất lượng tốt thì chúng ta sẽ sử dụng. Trong trường hợp hình ảnh chưa tốt thì chúng ta lại bấm vào cái nút Generate Again nha. Đây, ta chọn thử cái hình ảnh này chúng ta xem. Ta zoom trước, chúng ta xem toàn màn hình, ấn Ctrl Alt P. Ok, ta thấy cái hình ảnh này cũng tương đối đẹp, chúng ta có thể sử dụng. Như vậy thật tuyệt vời. Thì trong chốc lát thì Canva AI đã có thể biến cái ý tưởng của mình thành cái hình ảnh AI rất là đẹp, thật tuyệt vời. Đến đây mình xin tạm dừng việc chia sẻ với các bạn về công cụ ma thuật của Canva để tạo ra hình ảnh AI, sửa hình ảnh một cách nhanh chóng và chuyên nghiệp. Nhất là đối với anh em nghiệp dư ở cái mức độ sửa hình ảnh vừa phải, không đòi hỏi ảnh có chất lượng quá chính xác, thì giờ đây anh em hoàn toàn có thể dùng Canva để thực hiện cái công việc chỉnh sửa ảnh trong nháy mắt mà không cần phải đòi hỏi phải giỏi trong việc sử dụng các phần mềm chỉnh sửa ảnh chuyên nghiệp như Photoshop. Đến đây mình xin tạm dừng video. Mong anh em ủng hộ, ấn like, góp ý kiến, comment để mình tiếp thu lĩnh hội và cải tiến, tạo video lần sau tốt hơn. Anh em nhớ đăng ký kênh, bấm nút chuông để đón xem video tiếp theo của mình. Và cái video này mình hoàn toàn mang đến cho anh em những kiến thức hoàn toàn miễn phí. Xin cảm ơn anh em đã xem video và xin chào tạm biệt anh em.